au-dessus de la rotule. Je repère la rotule, on peut la palper, je me mets au-dessus et je vais tomber sur mes fibres du tendon quadricipital que je retrouve ici. Cái đầu tiên mà chúng ta bước đầu tiên đánh giá khớp gối thì bà sẽ để cái đầu giò nó nằm ngay ở phía trên của cái xương bánh chè, đúng không ạ? Và ở trên cái lát cắt này thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái gân tứ đầu đùi. Donc c'est une coupe qui est intéressante parce qu'on sait que dessous il y a l'articulation et donc s'il y a un épanchement intra-articulaire, je vais déjà pouvoir le voir dans le plan sagittal parce qu'ici je vais avoir du liquide sous mon tendon quadricipital. Đấy thì chúng ta ở ngay cái phía dưới ở gần đầu đùi nó chính là cái khoang phía sau trên của xương bánh chè, đúng không? Chúng ta sẽ xem là liệu có cái chằng dính khớp gối ở trong cái lát cắt này hay không. En même temps, ça nous permet d'explorer le tendon du haut jusqu'en bas pour être sûr qu'il soit bien continu et qu'il n'y ait pas de signe de rupture du tendon. Và nó đánh giá thêm được cả cái gân tứ đầu đùi nữa. Et puis je peux le regarder dans le plan axial. Dans le plan axial, j'ai mon tendon quadricipital, je descends, je descends, je descends, je descends. J'arrive au niveau de la zone d'insertion sur la rotule. Chúng ta sẽ đánh giá trên cái mặt phẳng ASEAN, đúng không? Mặt phẳng ASEAN đây thì cũng thế thôi. Bây giờ đi từ trên xuống dưới vào cái vị trí điểm bám của cái gân vào bờ trên của xương bánh chè. Quand on est sur notre coupe sagittale, avec notre tendon quadricipital, on va arriver à notre rotule, on continue après la rotule, on descend de l'autre côté et on va tomber sur le ligament patellaire. Chúng ta sẽ vẫn tiếp tục cái lát cắt đường sagittal đấy, chúng ta đi qua cái xương bánh chè và đi xuống sát cái bờ dưới, thì ngay ở sát bờ dưới chúng ta sẽ nhìn thấy cái gân bánh chè, dây chằng bánh chè. Donc ce ligament patellaire, c'est important de s'assurer qu'il soit bien continu et puis parfois il y a des inflammations, notamment chez les enfants au niveau de sa zone d'insertion sur le tibia dans la maladie d'Osgood-Schlatter. Chúng ta sẽ đi vào đánh giá cái gân bánh chè và đi liên tục đến vào cái củ gray của cái củ xương chày ấy. Và đặc biệt là với trẻ con ấy, nó có cái bệnh lý gọi là bệnh lý Osgood-Schlatter, đúng không? Donc quand vous avez une suspicion de pathologie tendineuse ligamentaire ou d'Osgood-Schlatter, à ce moment-là, vous mettez du Doppler et vous regardez s'il y a une hyperémie Doppler. Đấy, trong cái bệnh lý OSD đấy thì chúng ta sẽ thấy là có cái hình ảnh viêm của cái điểm bám của cái gân bánh chè ở cái vị trí bám vào cái đôi củ chày. Et donc c'est toujours le Doppler énergique qu'on va utiliser. C'est important d'être le moins appuyé possible au niveau de la peau. C'est-à-dire que si vous appuyez trop, vous allez comprimer vos petits vaisseaux. Donc c'est important d'être à la limite de décoller la sonde du plan cutané. Chúng ta có thể cho cái Doppler năng lượng vào để mà đánh giá cái mức độ tăng sinh mạch, nhưng mà cũng là lời khuyên là bạn không nên ấn mạnh quá vì nó sẽ không thấy được cái hình ảnh tăng sinh mạch. Si jamais vous avez un doute sur une rupture du tendon quadricipital ou du ligament patellaire, vous allez demander au patient de fléchir à moitié le pied, donc de le mettre le genou, pardon, de le mettre dans cette position-là, et vous refaites vos coups. Et dans cette position-là, vous avez votre tendon quadricipital, ce qu'on retrouve ici. Đấy, thì khi mà chúng ta nghi ngờ có một cái rách của cái dây chằng bánh chè, gân bánh chè, thì chúng ta cho bệnh nhân co cái khớp gối lên, co khoảng 90 độ. Và đây là cái hình ảnh mà vào cái gân tứ đầu đùi. Je me remets exactement, c'est exactement les mêmes coupes, sauf que cette fois-ci, je suis en position de tension de mon tendon et de mon ligament, et donc si j'ai une rupture, ça va permettre de mieux détecter la zone de rupture. Ở cái tư thế này chúng ta thấy là cái gân bánh chè, dây chằng bánh chè nó sẽ căng lên, và trong trường hợp đó thì chúng ta nếu mà có cái đường rách thì sẽ quan sát được. Quand on est en position de flexion, hop, on peut refaire également les coupes axiales, et là, on va retomber sur la trochlée dans sa partie la plus haute. Khi mà chúng ta nhìn ở cái tư thế gấp ấy, thì chúng ta có thể nhìn chúng ta lại đi di dọc lên phía trên, cắt theo hướng ASEAN, và chúng ta sẽ nhìn thấy được cả cái phần cao nhất của cái khối răng đuôi cầu. Donc sur cette coupe, on voit le cartilage, on voit le cartilage à la partie haute de la trochlée, mais c'est à peu près toute la seule partie du cartilage que je vais pouvoir analyser. Et puis ça permet également de bien retrouver l'épanchement, ça mobilise l'épanchement intra-articulaire et ça permet de mieux mettre en évidence l'épanchement intra-articulaire.
Thì ở cái vị trí này thì chúng ta có thể phân tích được cái khớp, cái sụn, đúng không? Cái sụn ở trong mổ khớp, mà dù vậy thì đây là cái vị trí duy nhất mà chúng ta thể đánh giá là cấu trúc sụn thôi. Thế còn trên siêu âm và ngoài ra thì cái lát cắt này thì cũng đánh giá tốt hơn về cái dịch trong khớp. Dans cette position, j'en profite ensuite pour aller à la partie postérieure du genou, au niveau du creux poplité, pour repérer les vaisseaux poplités et pour rechercher un kyste poplité. Chúng ta cũng ở trong cái tư thế gấp này, chúng ta sẽ đánh giá luôn cả cái mặt khoeo khớp gối, đúng không? Chúng ta xem là cái động mạch, tĩnh mạch này, và xem là có cái kén khoeo hay không. Donc les vaisseaux poplités, hop, au passage vous voyez le nerf, hein, là vous avez le sciatique, et donc on va se positionner en interne pour être sûr qu'il n'y ait pas de petit kyste qui serait une poche de liquide qui viendrait à proximité des vaisseaux poplités. Chúng ta để mà đánh giá loại trừ cái kén kheo ấy, thì chủ yếu là đánh giá mặt trong khớp gối thôi. Et ensuite, la dernière structure qu'on peut analyser, enfin qui est intéressante en tout cas d'analyser en échographie, ça va être le ligament latéral interne. Donc je vais me positionner, je ne sais pas si on va le voir, à la partie interne du genou. On va prendre l'autre. Cái cấu trúc cuối cùng mà chúng ta phải đánh giá trên siêu âm là cũng là cấu trúc mà tương đối là quan trọng, đấy là cái dây chằng bên trong. Donc, je vais me positionner dans le plan sagittal à la partie interne du genou. Au passage, vous voyez que là, je suis au niveau de l'interligne et cette petite structure hypoéchogène qu'on voit, ça correspond au ménisque. Chúng ta thấy là ở trên cái lát cắt mà chúng ta nhìn thấy có cái ổ khớp ở đây, thì có cái đây chính là cái sụn trên. Donc on voit la partie triangulaire du ménisque. Le problème, c'est que toute la partie profonde, on ne peut pas l'analyser. C'est pour ça que c'est un examen qui est très nettement insuffisant en cas de pathologie méniscale. Mặc dù vậy thì chúng ta sẽ không thể đánh giá được cái phần phía sâu của cái sụn trên ấy. Cho nên là cái trường hợp này thì chúng ta cái siêu âm nó không thể đánh giá được cái tổn thương sụn trên. Par contre, ça peut être intéressant quand il y a des languettes méniscales avec un morceau de ménisque qui va se retourner, qui va aller en position anormale. À ce moment-là, de temps en temps, on arrive à les repérer. Quand ça se luxe à la partie périphérique du ménisque, pas à la partie postérieure parce que c'est trop profond. Nó có một số giá trị như là ví dụ trường hợp mà nó bị rách, nó lật ra ngoài ấy, thì chúng ta phải dùng cái siêu âm để chúng ta gọi là khẳng định lại cái tổn thương. Et donc quand je suis en position interne avec ma sonde sagittale, je vais essayer de balayer un petit peu d'avant vers l'arrière et à un moment donné, je vais tomber sur une structure longitudinale fibrillaire qui est ici, qui correspond au ligament latéral interne. Thì khi mà ở cái mặt lát cắt ở mặt trong của khớp gối thì chúng ta sẽ hơi nghiêng đầu giò ra trước và ra sau. Nó thấy có một cái cấu trúc nó hơi giảm âm một chút này giữa cái lớp mỡ, thì nó chính là cái dây chằng bên trong. Donc après, il me suffit de décaler ma sonde soit vers le haut, soit vers le bas pour pouvoir l'analyser dans sa totalité, puisqu'il est beaucoup trop grand pour ma sonde d'échographie. Donc je vais aller, hop, du haut vers le bas et je vais voir s'il est bien continu, s'il n'est pas épaissi par hypoéchogène. Thế thì chúng ta sẽ cố gắng đánh giá là từ cái điểm bám ở phía trên và cái điểm bám phía dưới vào cái của cái dây chằng bên trong hoặc là bên chày nha, cả hai cái nó như một là một đấy, không phải ngồi cãi nhau. Au niveau du compartiment externe, je vais me positionner exactement de la même façon, avec ma sonde qui est verticale. Hop, je me positionne. Đây là đánh giá cái khoang phía bên ngoài nhé, mặt ngoài khớp gối. Au niveau de mon interligne, pareil, je vais repérer mon ménisque, mais encore une fois, l'exploration au niveau du ménisque, elle est partielle. Thì cái ổ khớp đấy, ở vị trí tại trong cái ổ khớp thì chúng ta cũng nhìn thấy được cái phần nông của cái sụn trên. Au niveau du compartiment externe, le point d'angle postéro-externe, il est constitué de plusieurs ligaments. Donc c'est beaucoup plus difficile d'aller les étudier parce qu'ils ont des directions qui sont complètement obliques en fait. Chúng ta cũng có thể quan sát được các cái cấu trúc về gân của cái sụn mặt ngoài. Mặc dù vậy thì rất là khó đánh giá vì là các cái gân này thì nó đi theo hướng chếch. En interne, c'est facile, il n'y en a qu'un. Donc dès qu'on l'a trouvé, on sait lequel c'est. En externe, il y en a plusieurs, donc c'est un petit peu plus difficile.
Donc c'est important de bien les suivre, de regarder d'où ils partent et jusqu'où ils vont pour savoir quel ligament c'est. Et là, par exemple, je suis sur mon ligament latéral externe puisque ça va du condyle, hop, jusqu'à la tête de la fibula. Chúng ta sẽ phải xem là đây là cái dây chằng gì, thì nó dựa vào, chúng ta phải đánh giá dựa vào cái vị trí giải phẫu của nó. Ví dụ trường hợp này là cái dây chằng bên ngoài là bên mác, đúng không? Thì nó bám từ cái đồi cổ ngoài xương đùi, nó bám vào cái đầu trên xương mác ấy. Au niveau du compartiment externe, il y a quand même une chose qui est un peu plus intéressante à essayer de voir. C'est le syndrome de la bandelette iliotibiale. Le syndrome de la bandelette iliotibiale, c'est le syndrome de l'essuie-glace. Ouais, tu vois ce que c'est. Nó có một cái ở bề mặt ngoài của cái xương gối, nó có cái hội chứng gọi là hội chứng giải chậu chày. Donc en général, enfin c'est même de façon systématique, c'est les gens qui courent beaucoup qui vont avoir une douleur à la partie latérale du genou et qui surviennent toujours au bout du même temps de course à pied. Thì hay gặp với những người mà vận động nhiều, chạy nhiều ấy, thì nó cọ sát cái giải chậu chày vào cái đồi cầu ngoài xương đùi, nó gây ra cái đau ở mặt ngoài của cái khớp gối. Et c'est dû en fait au frottement, à une zone de frottement entre la bandelette iliotibiale et la partie latérale du condyle. Đấy, thì cái tổn thương, cái vị trí hay gặp đấy là cái vị trí mà nó gần như là tiếp xúc giữa cái giải chậu chày và cái đồi cầu ngoài xương đùi. Donc en fait, il faut repérer la bandelette iliotibiale. La bandelette iliotibiale, elle vient de la partie haute de la cuisse. C'est la partie la plus superficielle en fait. C'est une fine bande très superficielle qui descend la partie latérale de la cuisse, qui va passer devant le condyle et qui va descendre jusqu'au niveau de la fibula. Để mà nhận biết được cái giải chậu chày thì chúng ta sẽ dựa vào cái hình thái của nó. Đấy là một cái giải nó giảm âm nhất, nằm từ cái, nó đi từ cái phía đùi đi xuống đi qua cả cái đồi cầu ngoài này, nó đi xuống, nó bám vào cái xương mác. Et nous, on va particulièrement s'attacher à l'analyser à l'endroit où le condyle il est le plus gros, donc c'est-à-dire ici. Hein, là, on voit bien que le condyle, c'est à cet endroit-là qu'il est le plus gros, donc le plus proche de la bandelette, et qu'à chaque manœuvre de flexion-extension, cette bandelette va pouvoir venir frotter contre le condyle. Cái vị trí mà chúng ta sẽ phân tích đây là cái vị trí mà nó nằm, cái giải chậu chày nằm sát nhất so với cả cái đồi cầu ngoài đấy. Thì chúng ta sẽ hơi lắc cái cổ chân của bệnh nhân xem là nó có hai cái nó có bị có sát va chạm vào nhau. Et quand c'est pathologique, donc ça sera, on aura un épanchement à l'interface entre les deux. Il y a des signes de souffrance, hein, donc d'inflammation, donc de liquide, donc avec une bandelette qui va être épaissie, hypoéchogène, et il va y avoir un peu de liquide au pourtour. Và trong trường hợp mà nó bị viêm ấy, thì nó sẽ có cái dịch ở xung quanh, rồi là cái giải chậu chày nó giảm âm, nó tăng kích thước. Voilà, sur l'échographie du genou. Ah, les infiltrations. Alors moi je les fais jamais, hein. Enfin j'en ai fait plusieurs et en fait ça a fait super mal aux patients. En fait le problème c'est, t'en fais souvent, c'est ça? T'en fais tout le temps? Moi j'ai déjà infiltré des patients qui avaient des problèmes de la bandelette iliotibiale à cet endroit-là. On est très superficiel, il y a de la graisse au pourtour et moi ça a accentué les douleurs après l'infiltration. Donc moi maintenant je préviens les patients, je leur dis moi je veux bien les faire, les infiltrations, mais je me décharge de toute aggravation de la symptomatologie clinique après. Parfois ça marche très bien, hein, j'en ai infiltré, ça a très bien marché, puis j'ai eu 2 cas où vraiment c'était la catastrophe après, donc je les préviens bien. Đấy thì chúng ta có thể tiêm tẩm phân giảm đau ở đây, mặc dù vậy thì một số trường hợp thì có cái diễn biến lâm sàng rất là tốt, nhưng nhiều trường hợp là người ta lại đau hơn, và khi đó thì chúng ta cũng phải thông báo trước cho bệnh nhân. Après, normalement, c'est l'arrêt sportif, la rééducation. Il faut qu'il fasse un arrêt sportif et qu'il recommence la course à pied de façon très très progressive. Et normalement, c'est rien que ça doit permettre de traiter le problème. Normalement, le traitement du syndrome de la bandelette iliotibiale, l'infiltration, c'est un dernier recours. C'est vraiment quand on n'a pas d'autre possibilité. Les chirurgiens peuvent rien proposer. Et donc, pour essayer de s'en débarrasser, on demande aux patients de faire un arrêt sportif. Et ensuite,
ils arrêtent de faire du sport, ils arrêtent leur course à pied, et ensuite quand ils reprennent, donc ils arrêtent je ne sais pas combien de temps, mais à mon avis au minimum 15 jours, puis ensuite on demande à ce qu'ils reprennent la course à pied de façon très très progressive. D'habitude ils ont mal au bout de, on va dire, 10 minutes de course à pied, mais là on va leur dire vous commencez par courir 5 minutes, puis 6 minutes, puis 7 minutes, puis 8 minutes, et puis voilà, de façon très très progressive. Tức là cái việc mà cái hội chứng giải chậu chày này thì cái việc của thẩm phân là thường là được xếp sau cùng, và thông thường là chúng ta sẽ khuyên bệnh nhân là nên thứ nhất là phải ngừng chơi thể thao trong một thời gian, và sau đó thì sẽ tập lại nhưng mà theo cái gọi là mức độ tăng dần. Ví dụ như là trước người ta bảo là người ta đau 10 phút, sau 10 phút thì người ta đau, chạy 10 phút người ta đau chẳng hạn, thì dần dần thì chúng ta sẽ hướng dẫn bệnh nhân là chạy dần dần 5 phút, 6 phút, 7 phút. Đấy, nghĩa là tăng dần lên. Et les infiltrations intra-articulaires, moi je les fais jamais sous contrôle échographique, ça se fait soit à l'aveugle, c'est-à-dire qu'on a nos repères cliniques, on sait où est la rotule, on sait où est la cavité articulaire, soit ça se fait avec la table de radiologie pour être sûr d'être en place. Thế còn cái thẩm phân khớp gối thì không bao giờ bà không bao giờ làm dưới siêu âm, siêu âm mà thường là thứ nhất là tiêm mù, hai là tiêm dưới hướng dẫn của radio hoặc là Scopy. Juste avant de laisser la parole à notre collègue chirurgien, parce que je vois qu'il est arrivé, juste quand on doit faire des infiltrations, il suffit de luxer la rotule vers l'extérieur, donc on appuie à la partie interne de la rotule, elle part vers l'extérieur et on va piquer dans le trou dessous. Thì cái chọc cái khớp gối tương đối dễ thôi, mà ta thấy là bà ấy cầm một cái tay bà để ở bên trong của khớp gối và đẩy cái xương bánh chè ra phía trước, và đồng thời là bà ấy sẽ chọc vào cái hõm ở mặt bờ trên của cái xương bánh chè. Les épines centrales? Non. Alors tout ce qui est la partie centrale du genou, on ne les voit pas en échographie. Les ligaments croisés, on ne les voit pas en échographie. Les épines tibiales, on ne les voit pas en échographie. Il y a plein de choses qu'on n'explore pas en échographie. C'est pour ça que ça n'a pas d'intérêt. Enfin, l'échographie du genou, ça a un intérêt vraiment très très limité. Thì bà nhắc lại thôi là cái cấu trúc ở sâu là của khớp gối là chắc chắn chúng ta sẽ không thăm khám được, và cái siêu âm khớp gối nó chỉ có giá trị về giới hạn thôi so với các khớp khác. On va laisser la parole et puis si jamais il y a besoin de revenir dessus, on reparlera après de l'écho. Bây giờ thì mời anh Tuyến trình bày, và nếu mà chúng ta có câu hỏi gì thì chúng ta sẽ tiếp tục.